Các bạn thấy sau khi quét axit lên thì gỗ đã sùi bọt khá là nhiều. Nó này cạnh gỗ đã trắng lên tương đối rồi. Một số loại gỗ thì các bạn sẽ cần phải tẩy. Một số gỗ nhất định như là gỗ nghiến hay là gỗ hương, lim, một số loại gỗ chất cứng thì các bạn nên tẩy để tạo được cái màu trắng sáng của cạnh gỗ. Các bạn nên chọn thời điểm thích hợp nhất trong ngày, đó là buổi trưa để các bạn tẩy gỗ nhé. Bởi vì buổi trưa thì thời tiết khá nóng và hanh, thì khi các bạn tẩy xong các bạn có thể rửa qua bằng nước là hữu hiệu nhất.